Vừa mới thấy thành phố Segovia thì Linh và cả đoàn được đón tiếp rất là chu đáo bởi các vị quan chức ở đây cũng như là những người làm cục du lịch của thành phố Segovia. Và hiện giờ thì rất là vui vì có một cái bữa ăn gặp gỡ mọi người ở trong cái nhà hàng rất là nổi tiếng ở tại thành phố này. Nhà hàng này là một trong những nhà hàng lâu đời nhất thế giới, được mở từ năm 1896 đến bây giờ hơn 100 năm rồi. Khi mà bước vào trong này thì phong cách rất là truyền thống, mọi thứ đều rất là Because actually this all of the location in Spanish and we don't understand it. So here. Và cái view ở ngoài cũng rất là đẹp và ngay chính trung tâm luôn. Đồ ăn bây giờ dọn lên rồi. Cũng bắt đầu bằng món thịt heo Iberico truyền thống. Tiếp theo salad. Nêm nếm rất là đậm đà, ngon. Mình thích cái cách phục vụ á, tận bàn luôn, và phục vụ mặt đồ rất là đẹp, rất là trịnh trọng. Món tiếp theo là món súp nóng. Ở trong này có lơ ghim với lại heo, rất là giống món lagu của Việt Nam mình, chan, không có đậu và súp hầm lên. Thì món này ở đây người ta nói là ăn vào mùa đông và ăn cái tô rất là to để giữ ấm. Có xúc xích nữa. Giờ nãy mình vinh hạnh được chụp hình chung với lại ông chủ là thế hệ thứ 3 của nhà hàng. Đây là có hình nguyên cả gia đình luôn. Nhà hàng rất là nổi tiếng và mọi người cũng có thể thấy ông ra làm cái nghi lễ, cái truyền thống mà cắt cái thịt heo bằng cái dĩa. Khi mà mình cắt bằng cái dĩa như vậy thì người ta nói là đó là cái cách mà để cho mình biết là cái thịt heo nó có đủ tiêu chuẩn hay không. Và tại sao lại là cắt xong lại là quăng cái dĩa đi, là vì có một lần hồi xưa là cái dĩa nó vô tình rớt xuống, nhưng mà mọi người khách ở đây là vỗ tay cái chuyện đó, cho nên là nhà hàng mới cảm thấy là thôi cái chuyện này làm cho mọi người cảm thấy vui vẻ, thì sau này nó trở thành một cái thông lệ, một cái truyền thống là cứ mà mỗi lần mà cắt thịt heo xong thì đập cái dĩa đi, thành ra mọi người vỗ tay. Cái món thịt heo này làm rất là tự nhiên, rất là không có nêm nếm như gì hết, chỉ có nước và muối thôi. Ấn tượng đầu tiên ăn vào mặn quá nhưng mà cái da ngoài này nha rất là giòn, rất là ngon. Giống heo sữa quay của mình, ngon quá. Mình thích ăn cái da của nó rất là giòn mà nó không có bị dầu mỡ nha. Các ông lão mình nhìn thấy ở trong này ra thì họ đã làm từ trong nhà hàng này rất là lâu rồi, từ họ bé xíu, và nãy giống như ông kia là từ 50 năm, đã có thâm niên 50 năm ở nhà hàng này rồi. Và riêng về cái món truyền thống thịt heo này Vinh thấy ngon và Vinh ăn được, nhưng mà
bạn bè trong đoàn thì người đang được người không. Lý do là cũng giống như thịt heo quay bên mình, nhưng mà bên mình thì là nhiều cái gia vị hơn và có những cái mà để khử mùi nữa. Riêng cái thịt heo này thì chỉ có muối và nước thôi, nên là cái mùi heo nó còn rất là nhiều. Bên ăn thì bên thấy thịt ngon, đậm đà và cái da giòn giòn, thích quá, ăn cũng được hết. Nhưng mà ăn xong thì cảm thấy nếu mà nói về cái khẩu vị của người Việt Nam mình thì chắc là hơi ngán. Đặc biệt là các cô nữ khác thì không ăn hết, tại vì nguyên cái đùi heo to như vậy và không ăn chung gì hết, thì chỉ có ăn thịt như vậy không thôi, thì nhiều khi mình lại không quen hay không biết cái kiểu ăn của người Việt Nam đó. Nhưng mà rõ ràng đây là cái món ăn rất là đặc sắc và truyền thống và rất là lạ của họ ở đây. Sau khi ăn trưa và thưởng thức món thịt heo truyền thống nổi tiếng nhất của vùng Segovia, thì bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan điểm tiếp theo, cũng là một trong những điểm nổi tiếng nhất luôn. Đây là tòa lâu đài mà là nguồn cảm hứng cho bộ phim hoạt hình Cinderella phía đằng kia. Lâu đài của cô bé Lọ Lem đó. Xem thử coi phiên bản gốc này như thế nào nha. Vào bên trong này thì Vinh cảm thấy rất là thích, bởi vì mọi thứ nhìn giống như là trong phim thời xưa vậy đó. Mọi người có thể thấy những cái trang trí và những cái hiện vật ở trong này tái hiện lại cho mình hiểu thêm về thời La Mã. Và ngay cả cái lâu đài này cũng được xây rất là lâu, từ thế kỷ thứ 11 xây tới thế kỷ thứ 16, cứ mỗi lần một chút như vậy đó, thì 5 thế kỷ mới hoàn thành xong tòa lâu đài này. Và tới đây thì mình thấy là rất là nhiều du khách tới đây tham quan cũng hiểu được là tòa lâu đài này nổi tiếng như thế nào rồi. Đi cho thì mọi người sẽ làm quen với việc là mình sẽ đi tham quan rất là nhiều những cái cung điện rất là đẹp và cái nào cũng hoành tráng hết. Không có cái nào giống cái nào, bên trong đều rất là tỉ mỉ, nhìn mà cứ há hốc ra, nhìn hoài luôn. De guitar tenemos a Juan Jiménez e Iván José Los...
Chưa bao giờ mình coi cái show đã đời như vậy. Lần đầu tiên mình mới được xem show flamenco, và khi mà mình xem như vậy thì mình học hỏi thêm được nhiều lắm, và mình hiểu thêm được âm nhạc của người Tây Ban Nha. Tây Ban Nha không chỉ có bò tót mà còn có một cái nhạc flamenco quá ư là hay như vậy. Ngày hôm nay thì mới biết được là nhạc flamenco được ảnh hưởng từ ba nền văn hóa Muslim, Christian và Jewish. Tất cả những cái người biểu diễn ngày hôm nay đều rất là hết mình, và mọi người phải đến đây mới cảm nhận được không khí thật sự của cái màn trình diễn live trong đó. Từ ca sĩ hát hết mình, hát Vinh thấy cào thét, rồi vũ công cũng vậy. Vũ công là có bao nhiêu năng lượng là Vinh thấy càng nhảy càng sung. Ngay cả đàn guitar có lúc trầm, lúc bổng, có lúc réo rắt, có lúc sôi động, nói chung là đủ mọi cảm xúc hết. Bản thân mình thì cũng là nghệ sĩ, nhưng mà Vinh nghĩ để mà có được một màn trình diễn vậy, Vinh không biết là họ đã phải học bao nhiêu lâu. Và tất nhiên là ngày hôm nay mình cảm thấy có thêm rất là nhiều nguồn cảm hứng cho bản thân mình nữa. Một show diễn mà Vinh thấy là họ biểu diễn hết mình, và cả khán giả tham gia cũng như vậy.